Tần Phong xuyên không thành tông chủ Lão Lục Tông, kích hoạt hệ thống phá gia chi tử liền trở nên mạnh mẽ. Chỉ cần tông môn phá sản là có thể chứng đạo tiên đế. Hôm nay là thu đồ đại điển của tông môn. Để không khiến tông môn trở nên mạnh hơn, lộ tuyến trợ người của hắn có thể nói là tà môn đến mức vô lý. Ánh mắt Tần Phong quét qua đám đông dưới đài, ngữ khí bình ổn đầy lực lượng. Nhưng ai tự nhận thiên phú của mình từ tam lưu trở lên, xin mời đứng ra. Dưới đài đột nhiên một phen xôn xao, mọi người bàn tán không thôi, đều cảm thấy phương thức chọn lựa đệ tử của Lão Lục Tông này có chút khác biệt với số đông. Ta chỉ là tam lưu hạ phẩm, bước ra ngoài cũng chỉ là tồn tại lót đường. Không đúng, tông chủ rõ ràng đã chuẩn bị sẵn trận pháp khảo thí, nhưng lại không dùng đến, ngược lại bắt chúng ta tự mình đứng ra. Đây căn bản không phải trắc nghiệm thiên phú, mà là khảo nghiệm tâm tính. Tu tiên trước tiên phải tu tâm, tông chủ coi trọng chính là sự thành thực. Kẻ nôn nóng muốn làm nổi bật mình đều là hạng tâm cao khí ngạo, kẻ đứng yên tại chỗ mới là người khiêm tốn thành thực. Nguy hiểm thật, suy chút nữa là rơi vào bẫy khảo nghiệm rồi. Tề Tu Nguyên lạnh mắt đứng ngoài quan sát. Người sở hữu nhị lưu thiên phú như hắn vốn quá hiểu rõ sự xảo trá hiểm ác của tu tiên giới, liền chọn giữ im lặng quan sát, tuyệt đối không khinh cử vọng động. Phương thức sàng lọc này có quá nhiều sơ hở. Vị tông chủ này hoặc là hồ đồ, hoặc là có mưu đồ khác. Trước khi sở rõ dụng ý, tuyệt đối không thể làm bừa. Bạch Linh Nhi ngồi ở trong góc, nắm chặt khối bánh ngô trong ngực, trên mặt không còn một giọt máu, nước mắt ở vòng quanh hốc mắt. Đến cả thiên phú là cái gì cũng không hiểu như nàng, cảm thấy tia hy vọng cuối cùng cũng không còn nữa rồi. Rất nhanh, hơn trăm danh kẻ tự nhận thiên phú xuất chúng đã vẫn ngẩng đầu đứng ra, ai nấy đều ý khí phong phát, chân mày Tử Uyên đang khóa chặt khẽ giãn ra, cảm thấy những người này đã là lựa chọn tốt nhất tại hiện trường. Tần Phong nhìn hơn trăm người đứng ra kia, có một loại cảm giác nói không nên lời. Nguy hiểm thật, lại có nhiều người có thiên phú như vậy. Những người này nếu như vào tông môn, chỉ cần hơi tu luyện một chút, thực lực tông môn chẳng phải sẽ phi tốc tăng trưởng sao? Không thể thu nhận, tuyệt đối không thể thu nhận, phải đem bọn hắn toàn bộ đuổi đi. Hêm. Rất tốt, các vị đứng ra có thể xuống núi rồi. Lão Lục Tông không thu nhận, khẩu lệnh này vừa ra, toàn trường trong nháy mắt yên tĩnh trở lại. Tiếng gió rít gào thổi qua, sự kiêu ngạo trên mặt những người bước ra lập tức biến thành cực độ kinh ngạc. Tông chủ, ngài đây là có ý gì? Chúng ta có thể đều là tu sĩ sở hữu nhị lưu thiên phú đấy. Lão Lục Tông ta không nhận thiên tài. Một câu nói xong, toàn trường triệt để sôi sục. Tiếng nghị luận phẫn nộ hết đợt này đến đợt khác. Xin tông chủ hãy suy nghĩ thật kỹ. Lão Lục Tông chúng ta vốn dĩ căn cơ mỏng manh, nếu không nhận đệ tử có thiên tư tốt, ngày sau tông môn nhất định sẽ suy bại, sẽ không còn khả năng quật khởi nữa. Suy bại mới tốt chứ. Thứ ta muốn chính là suy bại. Thứ ta cần chính là vĩnh viễn không có khả năng quật khởi. Mau đi đi, đừng chậm trễ đại kế làm sụp đổ tông môn của ta. Thêm, ta là tông chủ. Hay ngươi là tông chủ? Tử Uyên trong nháy mắt nghẹn lời, chặt chẽ cắn răng, cuối cùng đầy vẻ ủy khuất lui sang một bên. Những người vừa đứng ra lúc nãy giận dữ mắng nhiếc đầy khinh bỉ, hậm hực rời đi. Quảng trường bỗng chốc trống một khoảng lớn. Những bách tính ở lại đều hoang mang hoảng sợ, mọi người đều đoán Lão Lục Tông là ma tông, lừa bọn hắn tới đây chính là muốn dùng thân xác của bọn hắn để luyện dược. Không ít người trong lòng đã bắt đầu đánh chống lui quân. Ta quả nhiên đoán không sai, tông chủ coi trọng không phải là thiên phú, mà là tâm tính. Ta phải đứng ra, không thể để mọi người hiểu lầm nỗi khổ tâm của tông chủ. Lâm Tam từ trong đám người bước ra, hướng về phía Tần Phong trên cao đài thâm thâm hành lễ, rồi xoay người đối mặt với đám đông, ngữ khí sục sôi, trong mắt lấp lánh ánh sáng rộng mở thông suốt. Các vị, chẳng lẽ mọi người còn chưa rõ sao? Hành động này của tông chủ căn bản không phải trắc nghiệm thiên phú của chúng ta. Tần tông chủ là đang khảo nghiệm tâm tính của chúng ta, chính là một chữ thành. Tu tiên vấn đạo, thiên phú cố nhiên quan trọng, nhưng tâm tình mới là gốc rễ. Những kẻ nôn nóng đứng ra kia đều là hạng tâm cao khí ngạo, tự cao tự đại. Tâm tính như vậy làm sao có thể an tâm tu đạo? Mà những người chúng ta chọn ở lại nơi này mới là những người mang lòng khiêm tốn, không vọng ngôn thiên phú. Đây mới là phẩm chất mà tông chủ thực sự muốn nhìn thấy. Đám đông dưới đài trong nháy mắt bừng tỉnh, ánh mắt nhìn về phía Tần Phong từ hoài nghi biến thành kính phục. Trên mặt Tề Tu Nguyên lần đầu tiên xuất hiện thần tình động dung, nội tâm chịu chấn động sâu sắc. Ta đã thấy qua quá nhiều kẻ chỉ nhìn thiên phú mà đồng môn tương tàn, Lão Lục Tông đem tâm tính đặt ở vị trí thứ nhất, quả thực không giống với những nơi khác. Bạch Linh Nhi rơi nước mắt, trong lòng một lần nữa thắp lên hy vọng, tràn ngập vui sướng. Ta tuy rằng cái gì cũng không biết, nhưng ta thành thực, lại chịu được khổ, ta cuối cùng cũng có cơ hội rồi. Tử Uyên đứng tại chỗ, nhìn dáng vẻ cao thâm mà chắc của Tần Phong, trong lòng lần đầu tiên nảy sinh dao động. Chẳng lẽ mình thực sự hiểu sai về hắn? Hắn thế mà lại có dụng ý thâm viễn như vậy. Tần Phong triệt để mông lung, khuấy miệng khẽ giật giật,
Trong lòng cuồng phong gào thét. Vị huynh đệ này là ai thế hả? Ta chỉ là muốn thu nhận chút người bình thường để phá của thôi mà. Sao lại bị tầng bóc thành khảo nghiệm tâm tính thế này? Nếu không phải hệ thống không cho phép bại lộ, ta thật sự rất muốn giải thích cho hắn hiểu. Tông chủ, thực sự giống như lời hắn nói sao? Ra. Thêm. Tần Phong kiên trì căng ra đầu, từ kẽ răng nặn ra một chữ, phải, nỗ lực duy trì dáng vẻ của một cao nhân. Thân hình Tử Uyên khẽ run lên, vẫn có chút không dám tin tưởng. Các vị, Tần Phong tuyên bố, chỉ cần tâm tính lương thiện, có thể chịu khổ, tự nguyện gia nhập Lão Lục Tông, đều có thể trở thành đệ tử tông môn. Từ hôm nay trở đi, các ngươi chính là người của Lão Lục Tông. Lời Tần Phong vừa dứt, dưới đài không hề bộc phát ra tiếng hoan hô như dự đoán, ngược lại rơi vào một bầu không khí im lặng kỳ quái. Ngay sau đó, mọi người dường như đều đang móc ra thứ gì đó,